đừng mình bay đến đây ăn này trong mưa đủ say trong bạc lan đặt 10 năm rồi nhung vô nhung tranh pin nâng tên tên nhìn thấy mình đốn mình lật đói mình sập lá mình strawberry đốn là sập lá của muối bọn Hôm nay ba nè.
Alin pa ham. Nay yang masih nangsinya yang tidak loi ye. Saya bawa loi ye. Abi dah pergi mana? Mai dom nak. Belanja. Baik tuan dia. Ni dah pergi mana ni? Ai vi tak dah loi ye ye. Buat anak saya api manfaat. Tiền mặt thôi chứ mình làm mấy cái bên nhung thở ta này nó nói ăn hết sao vô nhưng mà tôi bây giờ api manfaat.
tiếng ngắt rồi này lại à pe chôm chắc cô đặt đanh này